Lố nói tiền mà bỏ mà lố cha lên lên trụng cha mình nhà công an rồi bỏ nữa lại bỏ hình sự để huyện được huyện miếng á thằng Đức thằng đâu mày Đức Đức lắm lắm nữa lóc từ công an hình sự nữa bỏ nữa là lão lại thùng bia về uống gì nhở mà đi ra đã được đấy ông nghiệp vụ ông đi thằng đam chỗ bắt cái đi đấm cái mặt bắt đấy là vì cái vụ mà ông này dịch người mới bỏ trốn qua lão dịch cỡ ông sáng mới tưởng dịch cỡ năm cũng là 1 tháng ở mốt nơi chỗ vừa thằng nguồn luôn à cũng á nơi trường sớm là người ở mốt nơi trường sớm rồi lên lên này vợ ở nơi miếng ấy để chuyển nhớ nơi chỗ làm khó làm việc luôn người trong miếng cũng đã bù được đấy lên đảo đó đúng chưa nhưng có đi chứ nhưng hôm nay mấy thằng đền đi khỏi rồi đi làm chính cho không thành ca gì để đi dạ gặp tỏi bữa chưa nó quắt cho tỏi thở cũng nổi tỏi về bơm để ăn với thằng nghĩa bữa chưa bơm về bữa chưa bơm về bơm thua rồi mà bơm cấy lại xe chỉ hào đi là đâu bơm lớn đó chỉ một lần cứ tăng ra nước lỡ lại đó một cỡ đi lỡ xe đến bắt đầu đến mua gần Tết là thôi cực như con đó cực mà đang bằng như là ngồi xe chịu ngôi xe đó mà gần Tết là bọc hàng chứ thì một tháng nói chung cực chứ không chú việc nợ nói chung thức thôi
coi